Hãy ủng hộ kênh của KT bằng cách bấm vào nút subscribe, like và share, chia sẻ với gia đình và bạn bè. Đồng thời bấm vào cái chuông kế bên nút subscribe để nhận được tin nhắn mỗi khi mình có video mới. Hello, xin chào các bạn, welcome các bạn đến với KT Food Stories. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món nước sốt. Mà cái nước sốt này là mình có thể làm để kho cá nè, kho cá kho tộ, hay cá kho, hay là thịt kho quẹt, thịt kho trứng. Đó là tất cả món kho là mình có thể dùng cùng một cái nước sốt này nha. Gia đình mình nhất là gia đình rất là thích ăn món kho quẹt, cho nên là mình hay làm những cái hũ sauce như thế này, làm nhiều, số lượng nhiều á, và mình để dành ở nhà lúc nào cũng xài hết trơn á, cho nên là rất là đơn giản. Mình không có cần mỗi lần mình làm thì mình đi pha từng chút, mà mình làm nguyên một cái hũ gì mình cho vào trong tủ lạnh mình dùng rất là lâu. Thì để làm món này rất là đơn giản nè. Mình cần có nguyên liệu đó là nước mắm. Gia đình mình dùng nước mắm hiệu này. Nếu mà bạn dùng hiệu khác không sao hết, có thể là mặn hơn hay là lạc hơn, bạn nhớ gia giảm lại ở phút cuối nha. Bởi vì cái nước mắm này là mỗi cái nước mắm á, nó sẽ có độ đạm khác nhau, cho nên là khi mà mình nấu theo cái khẩu vị gia đình thì mình sẽ nêm lại phút cuối nha. Mình cần có tiêu này là tiêu hạt, xong rồi mình đập cho nó dập. Ở đây mình có 9 gram, tương đương với là 1 muỗng tablespoon, tức là gần lưng 1 muỗng canh đó các bạn. Mình dùng muỗng này mình đong nha, thì cái muỗng này nó sẽ lưng so với cái muỗng mà mình ăn phở, ăn hủ tiếu ha. Và mình dùng cái muỗng này mình múc 2 muỗng bột súp gà, mình cân cho các bạn luôn là 25 gram. Mình cần có đường cát mình cần 1,5 cup. 1,5 cup thì tương đương với lại 325 gram. Mình cần nửa lít nước, tức là 2 cup nước á. Thì nếu như mà bạn không có cái cup á, bạn dùng cái chén cũng được nha. Nhưng mà bạn gia giảm lại, mình khuyên là bạn nên mua cái bộ cup á, thì nó dễ đong hơn, hay là cái cân. Bởi vì mình sẽ cho qua bên, mình sẽ dùng cup và dùng luôn trọng lượng là dùng gram, tính gram cho các bạn. Để mà bạn nào không có cup á, cũng dễ sử dụng nha. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu vào bếp ha. Trước hết á, thì mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. 1 muỗng canh tương đương với là 25ml nha. Rồi mình cho hết tất cả đường vào đây. Mình thắng cho đường nó ra cái màu á các bạn, màu caramel á. Nước mắm á, là mình dùng nửa lít nước mắm nha các bạn, tương đương với lại 600 gram. Mình cân cho các bạn luôn. Rồi bây giờ nó tan như vậy nè, mình đợi cho nó tan mà nó lên màu á, cho nó đẹp. Mình nhớ quậy đều để cho đường nó tan đều nha. Nè, cái đường nó tan nè các bạn, nhưng mà mình phải đợi nó lên màu á cho nó đẹp nha. Các bạn thấy nó sôi không? Thì nó mới ra màu, nó mới tạo màu lên được. Khi mà bạn thấy nó lên màu đẹp rồi nè, mình tắt lửa. Để mình đừng có cho nó nấu nữa đó. Nó lên cái màu đẹp được rồi, không thôi mình làm không trở tay không kịp thì nó sẽ lên cái màu đậm hơn, nó không đẹp. Đây, bạn thấy cái màu nè. Bây giờ nó ra cái màu cánh gián đẹp lắm luôn nè. Thấy không? Nước mắm vào đây. Đó. Mình quậy nó lên. Và mình cho nước vào đây. Mình cho từ từ thôi ha. Rồi bây giờ mình mới mở lửa lên lại nè. Và mình để lửa nhỏ, mình hạ lửa nhỏ cho nó sôi lăn tăn như vậy khoảng 5 phút nha. Rồi mình nhớ vớt bọt giùm mình nha. Đây cái màu nước sốt kho nè, các bạn nhìn thấy cái màu đẹp dễ sợ chưa nè. Đó. Và bây giờ sau 5 phút rồi mình tắt lửa nha. Nếu như mà bạn ăn bột ngọt á, bạn cho vào đây 2 muỗng cà phê bột ngọt. Nhưng mà mình không ăn bột ngọt thì mình cho vào đây thêm 1 muỗng canh đường. Nếu mà có bột ngọt thì sẽ ngon hơn nữa nha các bạn. Bởi vì mình bị dị ứng với bột ngọt. Mỗi lần mình ăn bột ngọt á, thì cái cơ thể của mình cái lưỡi á, nó khó chịu lắm. Cái lưỡi nó bị chát. Và cái nước ở trong người của mình nó giống như là nó bị phù tay phù chân vậy đó các bạn.
nên mình rất là hạn chế ăn bột ngọt. Các bạn thấy mình nêm nếm không có bỏ bột ngọt là vì lý do đó đó. Và bây giờ mình cho tiêu vào đây nha, và mình trộn nó lên. Nhưng mà cái món cá kho hay thịt kho mà mình có bột ngọt thì sẽ rất là ngon. Các bạn biết rồi, có bột ngọt vô, cái món gì có bột ngọt vô thì đều ngon hơn thêm chút nữa, phải không ạ? Nhưng mà không cần có bột ngọt cũng không sao. Thì giờ mình cho thêm một muỗng canh đường vô ha. Rồi. Wow, bây giờ cái nước sốt rất là thơm. Thì cái món này nè, nếu như mà bạn làm cá kho, làm giống như là cá kho tộ á, bạn chỉ cần lấy cái này, cái nước sốt này bạn ướp với cá, ướp chung với lại hành lá. Cái đầu trắng của hành lá đó mình băm nhuyễn, và mình cho hành tím băm nhuyễn vô, mình ướp chung với cá và mình kho. Mình không có cho nước vào nha. Nhưng mà kho thịt á thì mình cho nước vào, bởi vì thịt nó lâu chín hơn cá đó. Đây các bạn ơi, nguyên cái nồi nè, nhìn cái màu đẹp dễ sợ chưa nè, mà rất là thơm nha. Giờ mình để cho nó nguội, sau đó mình sẽ cho vào tủ lạnh nha. Và bây giờ mình sẽ đi làm kho quẹt nha. Ở đây mình có thịt mình đã luộc sơ, tức là các bạn biết mình hay luộc thịt sơ qua để cho nó sạch đó các bạn. Có 2 pound, tương đương với lại khoảng gần 1 kg nha. Và mình cho vào đây nửa lít nước. Nghĩa là bây giờ mình làm để thịt cho nó mềm đó các bạn. Mình nấu đây cho tới khi mà nó cạn nước luôn á, rồi mình mới cho nước sốt vào. Trong khi chờ đợi thịt á thì mình sẽ đi làm cơm cháy. Cơm cháy thì cũng đơn giản cho nên mình không có chia sẻ hôm nay, tại vì mình cũng chia sẻ cái cách làm cơm cháy rồi á. Mình chỉ cho dầu vào chảo và mình cho cơm vào. Cơm dẻo dẻo nha các bạn, thì nó sẽ ngon hơn. Mình đè dẹp nó xuống. Nếu mà muốn cơm không có dính vô trong muỗng thì mình nhúng miếng nước gì nè, rồi mình đè dẹp nó xuống vậy thôi. Và mình chiên cho tới khi nó vàng thôi. Bỏ ít dầu vô trong cái chảo nha, chảo chống dính á. Bạn nghe tiếng xèo xèo không? Cho một ít mỡ hành lên đây. Đó, mình để thịt sôi như vậy nè, cho tới khi cạn nước nha. Đây các bạn thấy nó cạn nước rồi nè. Mình để cho nó cạn, nó ráo luôn nha, cho nó ra bớt mỡ á. Thịt bây giờ nó cũng chín luôn rồi nè, mình chọt cho các bạn xem nha. Đó, thịt nó cũng mềm rồi đó. Khi mà nó cạn hết ra nước rồi các bạn, bắt đầu nó ra mỡ á, thì nó sẽ bị nổ, bởi vì có cái da. Cho nên là mình đậy nắp lại. Và mình nấu một chút nữa để cho nó ra bớt mỡ và nó vàng thịt thì nó sẽ ngon hơn ha. Và bây giờ mình cho một ít tỏi vào đây. Ở đây mình có một muỗng canh tỏi băm nè. Và mình phi cho tới khi tỏi á, nó vàng lên. Khi tỏi nó vàng thơm rồi đó, mình cho nước sốt vào đây. Mình cho vào đây một chén nước sốt nha. Nước sốt hồi nãy mình mới pha các bạn. Đó, mình cho vào đây. Giờ thơm phức luôn á. Và bây giờ bạn có thể nêm nếm theo cái khẩu vị của gia đình nha. Thêm đường hay là bột ngọt gì đó tùy theo khẩu vị của cái gia đình của các bạn. Và mình cho ớt vào đây thêm, nếu mà bạn thích ăn cay á, mình cho ớt vào đây. Thịt thì chín rồi, bây giờ mình mở lửa nhỏ nhỏ thôi để cho nó thấm vô trong cái thịt nè. Wow, cái màu đẹp dễ sợ không các bạn? Và mình cho vào đây vài trái ớt nha. Tại vì mình nấu cái này cho Jaden ăn nữa cho nên mình không có cắt ớt bỏ trong đây, mình để nguyên trái vậy nè. Và mình để lửa riu riu nhỏ nhỏ thôi, tức là cái thí dụ mình có 9 số mình để số 1 số 2 thôi. Và mình để như vậy khoảng 3-4 phút là xong rồi đó các bạn. Đó, và bây giờ mình tắt lửa sau 3 phút, mình để cho nó thấm lửa nhỏ vậy nè. Và mình cho vào đây một ít hành lá. Ta-da! Và đây là thành phẩm của mình đây các bạn ơi. Thịt kho quẹt nè. Nhìn hấp dẫn chưa? Ăn với lại rau luộc hay dưa leo á. Bạn thích ăn cái gì thì cho vào ha. Và cơm cháy.
Wow. Cái sauce này đơn giản dễ làm phải không các bạn? Và bây giờ mình sẽ ăn thử xem nó ngon như thế nào nha. Trước hết mình ăn thử miếng thịt nè. Đây, miếng thịt mượt mà không các bạn? Có mỡ, có nạc, rất là ngon luôn. Mời các bạn nha. Thịt mềm mà rất là thấm, rất là ngon luôn á. Đây là que nè. Là que mình luộc rất là tươi luôn. Là que mình cứ ngâm với nước muối á. Lúc mình luộc mình cho tí xíu muối vào. Luộc khoảng 2 phút thôi, đừng có tính nước sôi gì hết á, chỉ bỏ vô 2 phút xong mình tắt lửa mình ngâm đó. Rồi mình cho vào trong cái thau nước đá. Là nó xanh giòn như vậy và nó giòn mà không có quá chín, giống như là nó vừa chín tới á các bạn, rất là ngon. Giờ mình ăn miếng cơm cháy nè. Món này là món ruột của Jaden. Ảnh ăn cái này mỗi ngày cũng được luôn á. Chấm vào đây. Giòn rụm ngon quá à. Tuyệt vời luôn. Mình mua trúng miếng thịt ba rọi rất là ngon luôn. Nạc có, mỡ có, không có phải quá nhiều mỡ. Cái nước sốt kho này nè các bạn lưu ý giùm mình nha. Tức là khi mà mình nấu cái nước sốt kho là mình để lửa nhỏ nhỏ, mình cho nó sôi 5 phút. Lúc đó mình đừng có để lửa lớn, bởi vì khi bạn để lửa lớn nó cạn, nó sắc xuống nó sẽ mặn. Nhưng mà nếu mà bạn lỡ mặn thì mình cứ cho thêm gia vị vào, giống như mình cho thêm đường ha. Cái thứ hai lưu ý là khi mà mình kho thịt kho cá, mình nhất định là phải có tỏi và hành tím. Thì cái thịt hay là cái cá của mình nó thấm, nó mới thơm. Ví dụ như mình ướp cá thì mình nên cho hành tím hay là đầu hành trắng. Nhưng mà thịt kho là phải có tỏi băm á, thì nó sẽ rất là thơm. Như mình nói lúc nãy á các bạn, là khi mà mình dùng cái nước mắm tùy hiệu, thì bạn dùng cái nước mắm hiệu nào mà bạn thích dùng ở gia đình á, ở nhà thường xuyên á, thì mình nêm lại mỗi cái nước mắm nó sẽ có vị đậm lạt khác nhau ha. Và bây giờ mình tạm thời chia tay các bạn, mình đi ăn tiếp nha. Mình chúc các bạn làm thành công và ăn ngon miệng nè. Nếu như bạn có thắc mắc gì xin để comment ở phía dưới, mình sẽ cố gắng trả lời nhanh nhất có thể. Và nếu như bạn thích video này mà chưa có subscribe kênh của Katie, xin hãy bấm nút subscribe, like và share, chia sẻ với gia đình và bạn bè nha. Thank you for watching. Bye bye, see you next time.